đường bây giờ đặt lên là 30 tháng 4 thì như vậy là cái dự án đây là đường Trường Sa. Thì nếu mà đặt đường Trường Sa ở đấy thì cũng rất có ý nghĩa, nhưng cuối cùng quyết định là đưa ra biển thì cùng với đường Hoàng Sa trở thành quyết tâm lớn. Thì 19 tháng Giêng vừa qua thì báo cáo với các anh chị thì chúng tôi làm một số việc. Thứ nhất là cái cuộc triển lãm về chủ quyền Hoàng Sa bằng chứng lịch sử. Thì cái này xuất phát từ Đà Nẵng vào năm 2013. Đà Nẵng 2013 là có anh Trần Thắng là viện ở Mỹ gửi về cho cái Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội và Ủy ban nhân dân huyện Hoàng Sa chúng tôi một món quà là 2 tập Atlas của Trung Hoa Dân Quốc in vào những năm đầu thế kỷ 20. Sau đó thì Ủy ban dân huyện Hoàng Sa gửi mua thêm tập. Thì như vậy hiện nay thì chúng tôi có cả 3 tập là đã hoàn chỉnh là đưa về Đà Nẵng, và 23 thì chúng tôi tổ chức 2 cuộc triển lãm. Cuộc đầu đúng 19 Giêng, cuộc thứ hai là sau đó 2 tháng dành riêng cho người nước ngoài. Thế thì Bộ Thông tin Truyền thông là vừa qua tổ chức đi một số tỉnh, thì trong cuối năm 2004 cuối năm 2023 thì người ta sau trước Tết người ta làm một cái Đắk Lắk và dự kiến cái Quảng Ngãi. Nhưng mà trong lúc chúng tôi đang tiến hành các hoạt động để kỷ niệm 40 năm ngày Trung Quốc cưỡng chiếm Hoàng Sa, thì chúng tôi có đề nghị Bộ Thông tin Truyền thông là chuyển cái cuộc triển lãm về Đà Nẵng và sẽ khai mạc đúng ngày 19 Giêng. Thì báo cáo với các anh chị là cái việc đó diễn ra rất là tốt. Ngoài ra thì cũng có cuộc tọa đàm ở trên đài truyền hình và một cái hội thảo khoa học do Viện Hội Hương Lịch sử chúng tôi phối hợp với Trung tâm Văn hóa Minh Triết của Bắc Phương Mai đây, thì cũng có làm ở Dân Quốc có vào dân. Tiếc là những cái nội dung đó là hiện nay là vẫn chưa được công bố. Chúng tôi đã ghi hình, ghi âm tất cả nội dung trong hội thảo, có cả kỷ yếu, nhưng mà hiện nay là chưa được công bố rộng rãi. Chúng tôi cũng hy vọng là đến lúc nào đó thì sẽ công bố như là những cái vật chứng. Và ra được một số báo Đà Nẵng đặt cuối tuần đặc biệt, và cái hộp phân lịch sử chúng tôi thì có một tập san chuyên đề khoảng 120 trang, tất cả các bài viết nghiên cứu của người nghiên cứu Đà Nẵng về Hoàng Sa. Chúng tôi cũng làm một số việc. Sáng ngày 13 tới đây, tôi hy vọng là sẽ không có một cuộc điện thoại nào để dừng. Là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, cái quỹ tấm lòng vàng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng tổ chức một cái buổi trao quỹ này một số cái suất và mời tất cả những cựu binh tham gia cái trận chiến Hoàng Sa 74 chưa còn sống ở Đà Nẵng, gặp ma năm 88, và thân nhân những người mà đã bắt trong hai cuộc chiến này sẽ tổ chức trao một cái số quà của cái giải cái quỹ tấm lòng vàng. Thì chúng tôi sẽ viết và sẽ có bằng biểu. Thì sơ bộ số. Còn về đến kiến nghị đó thì tôi cũng nghĩ là bây giờ thì Thủ tướng cũng đã có ý kiến, văn phòng chính phủ cũng đã thông báo là sẽ đưa sách giáo khoa. Thì chúng tôi hy vọng là Đà Nẵng và Khánh Hòa sẽ đi trước một bước. Tôi cũng đã phát biểu là nên cho Đà Nẵng và Khánh Hòa làm trước, tức là trường học của Đà Nẵng Khánh Hòa làm trước làm thí điểm. Đủ 5 sau, tức là năm học 25, 16, 14, 15 thì chúng tôi sẽ làm trước, và 25, 16 là sẽ ra cả nước. Thì chúng tôi cũng hy vọng là các ngôn là Hội đồng lịch sử Việt Nam, ví dụ như giáo sư Giang tạo điều kiện về tư liệu và những cái nghiên cứu có tính hệ thống để chúng tôi có thể là tiếp cận và đưa vào trong cái phần dạy lịch sử địa phương ở các trường học ở Đà Nẵng. Thì cũng xin báo cáo với các anh chị thì cái việc này làm rồi, Đà Nẵng chủ động làm rất lâu rồi, nhưng mà cứ mỗi lần ra một giao là coi như là đây chúng tôi cũng được háo hức vào cái việc này. Thì tôi nghĩ là không có nơi nào mà giáo dục để nhắc nhở tất cả những cái giá trị, những bài học lịch sử cho vào trường phổ thông. Thế thôi chứ tuyên truyền xã hội là cũng cái nó cấp, nhưng mà phải bắt đầu từ trường phổ thông. Tôi nghĩ đấy là một việc thì các bao là tuyên truyền hội Trung
Vương ủng hộ cho Đà Nẵng. Thứ hai nữa đấy là những cái hoạt động mà mang tính triển lãm, rồi những cái buổi nói chuyện, tôi giả dụ như là cái bài phát biểu vừa rồi của Lê Mã Lương mà được lên truyền hình. Rồi chứ chưa phát thì chứ. Tôi nghĩ là cái đấy là cái mặt sức sống và nó có ý nghĩa giáo dục rất thuyết phục. Thì tôi cũng đồng ý với Trung Quốc là Trung Quốc không nên làm ngoại lệ. Đà Nẵng đánh Mỹ lần đầu mùng 8 tháng 3 năm 65, Mỹ đổ bộ Việt Nam và vào đầu tiên Đà Nẵng thì có một cái địa điểm người Mỹ gọi là xét biết từ Biển Đỏ. Thì chúng tôi cũng khôi phục và những người Mỹ họ đến Đà Nẵng du lịch đều muốn đến cái chỗ đó. Tôi nghĩ cái này không thể kích động cái dân tộc cực, chủ nghĩa dân tộc cực đoan, không kích động thù ghét, mà lịch sử là lịch sử. Và người ta rất trân trọng lịch sử. Và chơi Mỹ dùng Mỹ cũng là họ tìm đến những chỗ đó. Thì tôi nghĩ Trung Quốc không đây là ngoại lệ. Bởi vì nếu mà ngoại lệ như thế này thì dần dần là những cái tên như Bạch Đằng, Đống Đa, Chi Lăng, Quang Trung, Lê Lợi là sẽ được rõ là đây thời hiện đại, thời cận đại, trung đại, ta cũng nói sao đâu. Cho nên là được dự cái tọa đàm là tôi nó tạo ra rất nhiều thông tin hữu ích và nó rất mừng. Thì dầu sao nữa nó cũng góp thêm một chút lửa để mà Đà Nẵng thay mặt cả nước là làm cái gì đó cho một xã. Vâng, xin cảm ơn. Tôi xin bổ sung thêm một câu ngắn. Anh Bùi Văn Tiếng cũng là trưởng ban tuyên giáo, cho nên điều này thể hiện rõ là cái lực lượng người dân rất có trách nhiệm, những người rất có trách nhiệm muốn nói thì nói cần thiết. Nhưng hình như vẫn có một cái gì đó hay là hôm đó tôi dự và tôi có ngồi với bộ trưởng bộ truyền thông Bắc Son, và tôi có nói rằng là cái việc mà trong đối ngoại thì cái sự tế nhị là rất cần thiết, nhưng mà cũng rất cần thiết tế nhị với dân. Anh cũng đây không còn thần dân nữa để mà hôm nay bảo làm mai bảo không làm. Và nếu ai ở lại có mặt hôm nay tối hôm đó thì cái điểm rất đáng tiếc là một cái chương trình được cả thành phố và dân cả chính quyền đều rất háo hức, cũng như là tạm thời dừng lại. Nhưng mà không biết là đêm hôm đó tất cả các cháu nó được ra không ra nữa, nhưng nó ra một cách nó thể hiện khác, nó ra thắp hương ở cái biển này người Hoa Biển Đông. Thế tôi muốn nói là với nhân dân cũng phải hết sức tế nhị, chứ không phải là chỉ tế nhị bên ngoài. Còn nữa thì chúng ta tổng kết cái đoàn kết, cái đồng thuận công dân là quan trọng, là sức mạnh to lớn hơn cả tên lửa, hơn cả công năng. Tôi xin bổ sung thêm. Cảm ơn ông Lê Trung Quốc. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ nghe ý kiến của một giáo sư sử học về cái câu chuyện này, nhưng mà từ một cái góc nhìn của nhà nghiên cứu. Và rất hy vọng là liên quan đến sách giáo khoa thì anh sẽ chuẩn bị ý kiến phát biểu nhé. Xin mời thầy đi. Trước hết là xin cảm ơn tất cả các chị đã có cái phát biểu trước, cung cấp rất nhiều thông tin và đồng thời rất nhiều ý tưởng. Tôi nghĩ rằng là rất là hữu ích. Về phần tôi đó thì thời gian ngắn tôi chỉ xin đặt ra một vấn đề này. Tức là vấn đề này, chúng ta gọi tên của cái cuộc chiến tranh này là gì? Vấn đề cực kỳ rất là đơn giản nhưng rất không đơn giản. Là bởi vì tên cuộc chiến tranh nó được đặt ra tùy theo góc độ, cách tính, lập trường, quan điểm. Học giả phương Tây thế giới họ gọi đây là cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ này một cách rất là khách quan. Trong cái thứ tư, lần thứ nhất chống Pháp, lần thứ hai chống Mỹ và lần thứ ba. Hoặc là họ đi vào sâu hơn, họ gọi đây là cuộc chiến tranh giữa những người anh em đỏ, cuộc chiến tranh giữa ba ông cộng sản với nhau, Việt Nam, Trung Quốc và Campuchia. Tất nhiên chúng ta không gọi chiến lược. Trung Quốc gọi là cuộc chiến tranh phản kích tự vệ, và đó là chiến tranh những cái con đường chính xác của họ đấy, chính thức đấy. Chứ ở ta thì gọi là cái gì? Chúng ta cái đợt 1 chúng ta đã có cái cuộc kháng chiến chống Pháp, chống thực dân Pháp. Đợt 2 chúng ta có cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Đợt 3 chúng ta gọi là cái gì? Tôi nghĩ rằng là chưa có thống nhất đâu. Tại sao tôi đặt vấn đề này? Có thể đối với mình là không có giải pháp, nhưng đối với chúng tôi rất quan trọng là bởi vì nó liên quan đến vấn đề xây
giáo khoa. Trong cái đợt vừa rồi đấy, rất nhiều dư luận nói là sách giáo khoa không đả động đến chuyện này. Thì tôi xin nói xin bình hoan. Tôi có trả lời phỏng vấn và giáo sư Hãng cũng trả lời phỏng vấn. Sách giáo khoa có đề cập về vấn đề này. Và rất hay là anh Lê Mã Lương vừa dẫn lại lời của Trung Quốc ấy là nhạt lắm. Sách giáo khoa còn nhạt hơn học đàn Anh cơ. Là bởi vì nó chỉ có 12 dòng thôi. Và nhạt lắm. Đấy. Nhưng xin nói thế này. Khi trả lời tôi nói 12 dòng này là sự cố gắng rất lớn của chúng tôi. Tôi nhớ rằng năm 2002 chúng tôi họp hội nghị ở Phú Sơn đấy. Riêng vấn đề này thảo luận một buổi chiều và một buổi sáng sau. Chưa kể là tối hôm đó ngồi ăn ngồi chơi cũng vẫn lại cứ nó đặt hai vấn đề. Một là có đưa vào sách giáo khoa không? Hai là đưa vào như thế nào? Chúng ta ở đây chúng ta rất thông cảm. Có một cái sự tế nhị vô hình nào đó luôn luôn ngăn cản cái chuyện này. Chúng tôi thì rất là đơn giản, lịch sử là lịch sử ta cứ đưa vào, nhưng không đơn giản nữa. Và cuối cùng chúng tôi là thôi, ta phải đưa vào, nhưng có lẽ mức độ không? Mức độ là thế nào? Đưa đầu viết 3 trang, 4 trang, sau co lại mãi, cuối cùng được 12 tập. Các khi trả lời tờ nhà báo tôi nói đây là sự cố gắng rất lớn của chúng tôi, nhưng có lẽ không thể hiểu được cái cố gắng như thế nào. Đấy, để nói này, không phải là những người viết sách giáo khoa không nhận thức được vấn đề đâu, và cũng không phải là không có trách nhiệm đâu. Nhưng trong bối cảnh như vậy, thì ta thấy bảo tàng cũng có ảnh hưởng tất cả, hầu như tất cả cái đó đều có vấn đề cả. Và cho đến bây giờ, cái gọi là tế nhị đó cũng chưa phải là kết thúc đâu. Cho nên tôi chưa hình dung được là bây giờ có cái rất mừng là thế này đấy. Tất cả các vị đều thấy cần phải đưa vào sách giáo khoa, cái đó là cần gì? Nhưng đưa như thế nào lại là vấn đề đấy, chứ không phải dễ dàng đâu. Thì tôi có 3 cái đề nghị. Một là tên gọi sự kiện này nên gọi là cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới. Đây là một cách gọi rất là tế nhị, bởi vì cái chiến tranh là cuộc kháng chiến chống Mỹ xâm lược, cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Nhưng ta không để cho ai cả, ta nói cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới. Cái đó là ta phải khẳng định. Tất nhiên biên giới đây là một cái gì cả đất liền, cả hải đảo. Và thực chất là chúng ta có 3 cuộc chiến tranh. Một là Tây Nam, hai là phía Bắc, và 3 là hải đảo. Đó, thì tôi đề nghị là ta gọi ngắn như vậy là chiến tranh bảo vệ biên giới. Nhưng cái điều quan trọng thứ hai đó là nội dung. Tại sao phải bảo vệ biên giới? Là bởi vì có kẻ xâm lược. Và ai xâm lược ta phải nói tên nó thế. Mức độ thế nào là tùy, nhưng mà đây là cuộc chiến tranh Trung Quốc xâm lược Việt Nam. Và nhân dân Việt Nam phải tiến hành một cuộc tranh chống xâm lược. Câu đó phải đưa vào. Thì nó mới khẳng định được chứ. Chứ nếu không bảo vệ ai? Ai làm gì mình không bảo vệ? Thành ra tôi đề nghị là khẳng định bản chất là cuộc chiến tranh xâm lược, và nhân dân Việt Nam đã đấu tranh chống xâm lược để đuổi kẻ thù ra khỏi Tổ quốc. Cái đó là cái thứ hai. Và cái thứ ba đấy, khi chúng ta giảng dạy về lịch sử chống Pháp, lịch sử chống Mỹ, ngoài những cái hướng chung này, bao giờ cũng có những cái tấm gương anh hùng tiêu biểu. Và những tấm gương đấy nó mới đi vào trường học dân, nó mới đi vào học sinh, các cháu nhỏ. Đúng không? Tôi chắc chắn là những thế hệ học sinh của tôi trước đây đấy, chắc chắn là biết anh là ai. Và là có vấn đề nổi lên trội là ai vậy? Thì ta cũng phải đưa vào chứ. Đằng này các anh hùng đó được mời làm thế. Hồi đó là Nguyễn Đình Trinh thì Lê Đình Trinh vân vân. Bây giờ trở thành tôi thích dùng một chữ của Hoành Quốc ấy, là gì? Là Hoành Quốc có là dùng cái này là lịch sử vô nhân sự. Lịch sử trả lại lãnh đạo trên là đảng dưới là nhân dân, ai làm cũng biết. Cho nên là cũng phải đưa ra những tấm gương tiêu biểu của cuộc chiến tranh đó, thì mới đi được vào lòng các cháu, mới đi được vào học sinh. Nên đứng ở góc độ của những người mà quan tâm đến nhà trường đấy, thì tôi đề nghị tôi đưa ra 3 cái đề nghị đó. Một là khẳng định cái nền của chiến tranh này, hai là khẳng định đó là chiến tranh chống xâm lược, và 3 là nêu gương cố những cái gương hy sinh của các anh hùng thời đó. Có thể viết dài, có thể viết ngắn, nhưng có 3 nội dung đó thì mới đi được vào cái sách giáo khoa và đi được vào lòng của học sinh chúng ta. Thì đây là xin xin thông báo với hội nghị giáo sư Vũ Xuân Ninh là giáo sư chủ biên của
cái cuốn sách về biên giới Việt Trung. Đấy. Và cuốn sách đây thì theo tôi biết là đang chuyển dịch sang tiếng Anh nữa rồi, để rời sang Anh rồi. Nhưng mà cái cuốn đó có nhạc đâu. Cuốn nó dày, nhà cũng chưa Dày học. nhỉ? Xin mời giáo sư Bùi Đình Thanh. Rất là dễ mời các đồng chí, thì tôi rất là cảm ơn các bạn nhân của các bạn. Cũng xin nói là tôi năm nay là 90 tuổi, đã về nghỉ hưu 13 năm rồi. Bây giờ là sống cuộc đời của phó thường dân, nhưng mà vẫn là quan tâm đến tình hình đất nước. Thì tôi có mấy ý kiến là không có gì quan trọng lắm để nói thế này. Thứ nhất, tôi khẳng định như thế là các vai trò hết sức quan trọng của các viện bảo tàng. Các viện bảo tàng như thế thì quan trọng ở cái mức độ là đến thể hiện ra cái quá trình, cái hành trình của dân tộc ta sơ khai cho đến cái lúc trưởng thành, và bao nhiêu những thành tích đó dần dần đã hiện ra, rồi đều qua như thế là cái các bảo tàng. Và một đất nước như thế, nó không hiểu tại làm sao cái định mệnh chính trị để rơi vào một đất nước của cái Việt Nam như thế, mà như thế là liên miên chiến tranh từ thời phong kiến, rồi như thế thì đến từ thời cận đại hiện đại, thì luôn luôn như thế là phải đối phó với chiến tranh, và một đất nước có chiến tranh nhiều như thế, cái điều dĩ nhiên là các bảo tàng về chiến tranh nó cũng phải có một cái vị trí hết sức quan trọng. Đấy là cái điều thứ nhất tôi muốn nhìn nhận. Mà phải nói rằng ý nghĩa giá trị lịch sử của những cái sự kiện đó là nó còn tồn tại lâu dài đất nước. Tôi nói ví dụ như cái lĩnh vực rất là xa xôi như là lịch sử cổ đại, thì phải nói là cái cống hiến của viện khảo cổ, của các nhà nghiên cứu khảo cổ đó, đóng góp rất lớn, là từ một cái huyền thoại của thời đại Hùng Vương mà bây giờ như thế thì đưa lên được như thế thành ra là một cái cơ sở khoa học để khẳng định cái thời đại đó rất vĩ đại, rất lớn. Thì gần đây như thế là cái khai được bảo hành nó cũng làm rõ thêm tính phong phú